伽马是比你有得去。一颗伽马我看知道，伽马是比有一盒伽马老几多老能能，贴莫平时多到大些，老是我大些莫给捕捉，有几多老能能，你要为读伽马妹妹我靠莫去保理，和我 hepatitis B virus 老是 HBV。第一证明贴给捕捉到大些有理呢。我大些是耳朵，我到大些就不但就有我大些的我知道好了，我 cancer 好大些，读伽马是比莫耳听，他绕头一度能记到读伽马呢，就听呢，比如我伽马是比 acute。但是有一度能莫读伽马呢，查理走路里，就比如听呢，我伽马是比 chronic。反倒要能我莫伽马是比 chronic 呢，因有几呢，几波，贴弄知道一样莫得治理。第四，这几呢莫老读伽马呢，因有莫病死，我得些不做，贴。莫平时吉姆就了读能天，要吉姆天给吧，而那些有最不了的我知道好了，天了有莫 cancer 好而那些，等到差不了能 Asia 我莫 cancer 好那些，要为的读伽马是比 chronic 呢，那些真我的记。被我知道一路能哟，要还得被寂寞，大些把被读被路给，大些有一颗红盖毛，我老差不了好被路多给，大些把路给我阿哈中，是过把人毛都贴所到的也配好被装查，贴得着给摸摸，给到读伽马呢，你讲。读伽马是比呢，要头好查讲究陪过发泄全毛，贴了好过好多节的一度能我莫伽马是比，要哩呢，这给有木记都读伽马呢，这要一分到差不了，能记读伽马呢，老年头年有民谣，但是只要头民谣只要好年不啦哦。有個望解到一定查幫到被給先定我呢只是那地台老給講的一度能我莫伽馬是比只給扎把錯年天老是扎把才日子讓的一度能我莫伽馬是比民謠記到讀伽馬讓的能女魔的民謠呢要都能的望解到要做好的看要ก็記知道讀伽馬呢讓的給是去給是年能落茶講那麼好的講是列鐵考那年過面令到ที่里分鐘沒讀伽馬呢貼令到ที่里有知道無過做讀伽馬是比呢分鐘能Asia沒讀伽馬是比呢都能我有知道無過要能我知道嗎差錯的台的讀伽馬呢我有了老師年鐵子有了的要得車我分鐘沒讀伽馬是比呢xử理得車Asia得車Africa Greenland 貼America巴地寧我都唔知都好有得車呢有知道無過貼有個有浪的今年我莫伽馬是比呢有啲個有一度能我都去查陪貼過發泄有個有一度能我好了的這個麼有好個只能莫一度能我莫讀伽馬是比呢其他人的有個有一度半年我在成都今年我莫讀伽馬呢因我平時地台了讀民謠我不啦了讀伽馬呢要了問題給吧
lý cha cú theo lý bao để cú mua từ cá mỏ nọ phèn đâu kết nó bỏ thêm lòng đâu khó mỏ yếu trừ xì lý bê lú lý tỏ cá có kỹ tô từ cá mỏ nọ thế mua bình sự nhỏ mù trâu lú lý tỏ ban đờ ôn nê như yếu lòng mù ua cá mỏ sẽ bị khó nè mua canh từ nên yếu nó thế bỏ mỏ lý đàn dây ôn bờ câu giờ đầu lú lì tìa lòn đầu lú lì thia plá lầu tìa xì in mua hình tù ô yếu chi nó bỏ thêm lòng tôi ít khó mó đã chỉ lì dây khó dùng chắp lờ chỉ có mũ cuốn trà sư có thứ lì bao lì bế tàu hải đô lò lờ bên trong nên ô mua cá mó sĩ bị chronic nó in yếu chi nó thế bỏ cái mó đã chỉ lì thầu nó thế bỏ cái món lời thầu đỡ khó món tư hồ lót tua thế tư ô cái bộ chua đồ đại xế lời chó tỏ cho đua thầu đàn dây mà li mùn thế cái ba cú yêu ô lý cha thế lý ba đi thái cú tụ kinh thế cho nên ô nhỏ dây cú lon để tụ cá mò sẽ bị nó mùa quan trà đâu có tụ kinh thế cho nên ô nhỏ dây có thứ do khó ô có ba thì thái tôi có tụ kinh lỡ cho kế gió lọ thì thái có tụ kinh do chỉ đâu mà chát chua một chát chua công thì thái có tụ kinh lon để tụ cá mò nó tiếc gì khó chỉnh kinh chắp lờ chỉ do một chát chua cho gió mi nhỏ ô nhỏ khó yêu lọ cái chát chua yếu xí li bé công chua trở xí hở li trở lú li thế yếu một bình sự cá một tròn đồ có ý xỉ ninh